Trong vòng 12 tháng qua, hơn 10 cuộc tấn công UAV tầm xa đã xuyên thủng hàng phòng thủ Nga, tấn công thẳng vào các căn cứ chiến lược và phá hủy nhiều máy bay Tu-95MS. Dòng oanh tạc cơ đã tồn tại gần 70 năm. Những khung cảnh cánh quạt cháy đỏ, thân máy bay vỡ nát giữa đêm tối đặt ra một câu hỏi lạnh sống lưng: Nga còn bao nhiêu thời gian trước khi lực lượng ném bom chiến lược suy sụp? Trong bóng tối của các cơ sở nghiên cứu tuyệt mật, một dự án bí ẩn đang âm thầm tăng tốc. Một siêu oanh tạc cơ tàng hình cánh bay được đồn đoán có thể bay hơn 12.000 km và biến mất khỏi radar như một cái bóng. Điều gây chấn động hơn, nó thừa hưởng trực tiếp công nghệ lõi từ Su-57. Liệu Park có thật như lời đồn? Và quan trọng hơn, nó có kịp xuất hiện trước khi quá muộn? Hãy cùng hồ sơ quân giới giải mã bí ẩn này và nhớ đăng ký kênh để không bỏ lỡ phần tiếp theo. Khi chương trình Park được hé lộ, điều khiến giới quan sát quân sự bất ngờ nhất không phải là hình dạng cánh bay tàng hình bí ẩn của nó, mà là cách Nga lựa chọn xây dựng dự án này dựa trên nền tảng công nghệ đã được phát triển cho dòng tiêm kích thế hệ 5 Su-57. Trong bối cảnh công nghiệp quốc phòng Nga đang chịu áp lực lớn, việc tái sử dụng các hệ thống tiên tiến từ Su-57 không chỉ giúp tiết kiệm thời gian và nguồn lực mà còn phản ánh triết lý thiết kế mới, lấy những công nghệ đã được chứng minh trong thực chiến để mở rộng sang các mẫu máy bay chiến lược có quy mô lớn gấp nhiều lần. Từ một tiêm kích linh hoạt tốc độ cao đến một máy bay ném bom tầm xa cỡ khổng lồ, khoảng cách tưởng như quá lớn ấy lại được nối bằng những chi tiết kỹ thuật ít ai ngờ tới. Một trong những điểm then chốt mà Park thừa hưởng từ Su-57 là cách bố trí toàn bộ vũ khí trong thân. Phương pháp này không mới trong lĩnh vực tàng hình, nhưng cách Nga triển khai trên Su-57 lại đóng vai trò đặc biệt quan trọng. Khoang vũ khí trong của Su-57 sử dụng hệ thống bản lề bánh răng và bộ truyền động thủy lực giúp cửa mở rất nhanh nhưng vẫn giữ được độ ổn định khí động học. Thay vì phát triển một thiết kế hoàn toàn mới cho Park, các kỹ sư Nga dường như chọn phương án phóng lớn cơ cấu này, tinh chỉnh lại cho phù hợp với một máy bay có kích thước gấp nhiều lần. Điều này giảm đáng kể thời gian chế tạo, đồng thời bảo đảm tính tương thích với những loại vũ khí hành trình và bom dẫn đường mà Nga dự định trang bị cho Park. Một yếu tố khác được chuyển giao từ Su-57 sang Park là vật liệu hấp thụ sóng radar. Thay vì phụ thuộc nặng vào lớp sơn tàng hình đắt đỏ và khó bảo trì như các dòng máy bay của Mỹ, Nga thử nghiệm loại sợi thủy tinh phản xạ thấp trên Su-57 và đạt kết quả khả quan. Đây là loại vật liệu có chi phí sản xuất thấp hơn, độ bền cao hơn và ít yêu cầu bảo trì định kỳ so với lớp phủ composite truyền thống. Khi áp dụng lên một máy bay chiến lược có kích thước khổng lồ như Park, sự khác biệt về chi phí và độ tiện dụng sẽ trở nên rất đáng kể. Đây là cách Nga giảm gánh nặng kinh tế mà vẫn duy trì khả năng tàng hình đủ mạnh cho nhiệm vụ xâm nhập phòng không đối phương. Không chỉ dừng lại ở cấu trúc và vật liệu, Park còn hưởng lợi từ hệ thống liên lạc thế hệ mới được phát triển cho Su-57. Trước đây, dòng oanh tạc cơ Tu-22M3M đã sử dụng biến thể đơn giản hóa của hệ thống này, cho thấy tính linh hoạt và độ ổn định cao. Hệ thống liên lạc mới của Nga được đánh giá có tốc độ truyền dữ liệu nhanh và khả năng chống nhiễu tốt, phù hợp với các hoạt động phối hợp trong chiến tranh hiện đại. Khi mở rộng sang Park, nó cho phép máy bay duy trì kết nối an toàn với sở chỉ huy, chia sẻ dữ liệu mục tiêu theo thời gian thực và phối hợp cùng các hệ thống tác chiến khác trong mạng lưới phòng thủ, tấn công của Nga. Điểm đáng chú ý không kém là công nghệ động cơ. Park được cho là trang bị động cơ Izdrf, dòng động cơ thế hệ mới có nhiều đặc tính tương đồng với động cơ An-51F dùng trên Su-57. Các phiên bản cải tiến này tập trung vào việc giảm tiêu thụ nhiên liệu, giảm bức xạ hồng ngoại và duy trì khả năng vận hành êm, yếu tố quan trọng đối với một máy bay tàng hình có nhiệm vụ xâm nhập sâu lãnh thổ đối phương. Với một oanh tạc cơ tầm xa, hiệu quả nhiên liệu không chỉ ảnh hưởng đến tầm hoạt động mà còn quyết định khả năng mang tải trọng lớn và thời gian bay tuần tra kéo dài. Kế thừa nền tảng từ Su-57, Park sẽ có lợi thế về độ tin cậy của động cơ, điều mà Nga không muốn phát triển lại từ đầu trong bối cảnh công nghiệp quốc phòng đang bị hạn chế bởi trừng phạt và thiếu linh kiện. Ngay cả tư duy thiết kế tổng thể của Park cũng mang dấu ấn ảnh hưởng từ Su-57. Nếu Su-57 là đại diện cho thế hệ máy bay chiến đấu mới của Nga với ưu tiên tàng hình linh hoạt, thì Park chính là sự mở rộng triết lý ấy lên tầm chiến lược, giảm diện tích phản xạ radar bằng thân cánh bay, hạn chế tối đa các đường gờ và bề mặt phản chiếu, giấu động cơ sâu trong thân máy bay và che chắn hoàn toàn cánh quạt tua bin khỏi radar đối phương. Tất cả những điều này cho thấy rõ ràng Park không phải là một thiết kế rời rạc, mà là một phần trong hệ sinh thái công nghệ đang hình thành của Nga. Trong đó Su-57 đóng vai trò như máy cái, cung cấp các công nghệ then chốt để giảm rủi ro và tăng tốc độ phát triển. Việc tái sử dụng công nghệ còn gắn liền với thực tế phát triển của Nga. Sau khi Liên Xô tan rã, nhiều cơ sở sản xuất máy bay cỡ lớn rơi vào tình trạng xuống cấp hoặc phải thu hẹp quy mô. Để chế tạo một mẫu máy bay tàng hình cỡ đại như Park, Nga cần một nền công nghiệp ổn định mà họ chưa hoàn toàn phục hồi. Do đó, việc kế thừa công nghệ Su-57 không chỉ mang tính kỹ thuật mà còn nhằm giải quyết khó khăn về sản xuất. Bằng cách áp dụng những bộ phận đã được kiểm chứng, Nga có thể duy trì tính ổn định của chuỗi cung ứng và tránh phụ thuộc quá nhiều vào các nhà cung cấp mới, đặc biệt trong thời điểm bị cấm vận mạnh mẽ. Tất cả những yếu tố trên cho thấy Park đang được định hình không chỉ như một oanh tạc cơ tàng hình thế hệ mới, mà như một sản phẩm trực tiếp của quá trình tích lũy công nghệ từ Su-57 và những dự án hiện đại hóa gần đây của Nga. Nó phản ánh một chiến lược rõ ràng, tận dụng tối đa những gì đã có để xây dựng một cỗ máy chiến lược hoàn toàn mới, giảm thiểu chi phí, rút ngắn thời gian và tăng khả năng thành công trong bối cảnh khó khăn.
Chính sự giao thoa công nghệ này khiến Park Gia trở thành một trong những dự án hàng không quân sự bí ẩn và được theo dõi sát sao nhất của Nga trong nhiều năm qua. Khi những thông tin đầu tiên về Park Gia được công bố, giới quân sự Nga từng tin rằng dự án sẽ trở thành câu trả lời kịp thời cho sự suy yếu của lực lượng ném bom chiến lược. Tuy nhiên, trái ngược với kỳ vọng ban đầu, hành trình phát triển của oanh tạc cơ tàng hình này lại kéo dài với nhịp độ chậm chạp hơn nhiều so với kế hoạch. Những bản thiết kế tổng thể được hoàn thiện vào năm 2019 từng được xem là cột mốc quan trọng, mở ra niềm hy vọng rằng nguyên mẫu đầu tiên sẽ xuất hiện chỉ sau vài năm nữa. Thế nhưng sự lạc quan đó nhanh chóng bị thay thế bằng những đánh giá thực tế hơn khi Nga phải đối mặt với hàng loạt vấn đề công nghiệp, kinh tế và kỹ thuật nằm ngoài tính toán ban đầu. Một trong những chỉ trích phổ biến mà nhiều nguồn tin phương Tây đưa ra là Nga thiếu khả năng sản xuất các máy công cụ chính xác cao cần thiết để chế tạo linh kiện then chốt cho Park Gia. Điều này được xem là một trong những nguyên nhân chính khiến tiến độ bị ảnh hưởng. Phía Nga ngay lập tức phản bác lập luận đó và cho rằng quan điểm này đánh giá thấp sự phát triển của ngành công nghiệp máy công cụ Trung Quốc. Từ sau năm 2014, khi Nga bị trừng phạt mạnh mẽ, Trung Quốc đã trở thành nguồn cung cấp thiết bị công nghiệp chính và được nhận định nằm trong nhóm quốc gia sản xuất máy công cụ hàng đầu thế giới. Nga vì vậy có thể dựa vào hệ thống thiết bị Trung Quốc để bù đắp phần thiếu hụt, duy trì chuỗi sản xuất mà không cần phụ thuộc vào nguồn cung phương Tây. Dù vậy, ngay cả khi có nguồn thiết bị thay thế, quá trình sản xuất một máy bay ném bom tàng hình cỡ lớn vẫn là bài toán cực kỳ phức tạp. Những yếu tố nằm sau cánh cửa nhà máy như vật liệu composite hấp thụ sóng radar, linh kiện điện tử đặc trùng, hệ thống điều khiển số hoàn chỉnh hay động cơ hoạt động yên tĩnh đều đòi hỏi một môi trường công nghiệp tinh vi và ổn định. Trong bối cảnh nền công nghiệp Nga vẫn đang phục hồi từ sự suy yếu kéo dài nhiều thập kỷ sau khi Liên Xô tan rã, việc phát triển các hệ thống hoàn toàn mới luôn tiềm ẩn nguy cơ chậm tiến độ. Nhiều nhà phân tích cho rằng các dây chuyền sản xuất hiện tại vốn được tối ưu cho những dòng máy bay có cấu trúc truyền thống, trong khi thiết kế cánh bay của Park Gia là cấu hình hoàn toàn khác biệt, đòi hỏi hàng loạt khuôn mẫu và thiết bị gia công mới. Động cơ ISDLRF được cho là thế hệ động cơ dành riêng cho Park Gia, bắt đầu thử nghiệm vào năm 2022 và trở thành điểm sáng hiếm hoi trong giai đoạn đầy nghi ngờ. Tuy nhiên, để một động cơ mới đạt chuẩn cho hoạt động chiến lược, nó phải trải qua hàng nghìn giờ thử nghiệm trên mặt đất và trên không, thuộc nhiều cấp độ và môi trường khác nhau. Việc thử nghiệm này thường kéo dài nhiều năm, đặc biệt với động cơ dành cho một máy bay khổng lồ có tầm bay lên đến hơn 10.000 km. Những công nghệ kế thừa từ động cơ A-51F giúp giảm một phần rủi ro, nhưng không loại bỏ hoàn toàn những thách thức trong khâu hoàn thiện. Tháng 12 năm 2023, việc Bộ Quốc phòng Nga khởi công cơ sở chuyên phục vụ thử nghiệm Park Gia được xem như dấu hiệu tích cực khẳng định chương trình vẫn đang tiếp diễn, bất chấp những tin đồn về việc đình trệ. Trong khi đó, các bản tin nội bộ trong ngành công nghiệp hàng không Nga cho rằng nguyên mẫu đầu tiên có thể đang bước vào giai đoạn khởi đóng một số bộ phận cấu trúc, nhưng chưa có xác nhận chính thức nào được công bố. Cách Nga duy trì sự bí mật quanh Park Gia khiến nhiều chuyên gia phương Tây nghi ngờ, cho rằng điều đó phản ánh tiến độ thực tế chậm hơn thông báo. Sự chậm trễ này có tác động trực tiếp đến chiến lược quân sự của Nga. Khi chương trình Park Gia không thể hoàn thành trong thời điểm mong muốn, Bộ Quốc phòng Nga đã phải đưa ra quyết định chiến lược khôi phục dây chuyền sản xuất máy bay ném bom Tú-160. Dòng máy bay có tuổi đời hàng chục năm nhưng vẫn được xem là một trong những oanh tạc cơ siêu âm mạnh nhất từng được chế tạo. Việc nối lại sản xuất Tú-160 từ giữa thập niên 2010 và sau đó là phiên bản Tú-160M với nhiều nâng cấp hiện đại, được coi là bước đi tình thế nhằm duy trì lực lượng ném bom chiến lược trong khi chờ Park Gia sẵn sàng. Tuy nhiên, điều đó đồng nghĩa với việc Nga phải đầu tư một phần nguồn lực vào hai dự án song song, khiến tiến độ của Park Gia khó có thể tăng tốc như kỳ vọng. Tình hình càng trở nên nghiêm trọng hơn khi các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái từ Ukraine ngày càng táo bạo và chính xác. Sự kiện xảy ra đầu tháng 6, khi nhiều UAV tầm xa đồng loạt tấn công một căn cứ chứa máy bay ném bom chiến lược của Nga, khiến một số chiếc Tú-95MS bị phá hủy, được đánh giá là thiệt hại không thể bù đắp. Tú-95MS là dòng máy bay đã dừng sản xuất, và việc thay thế từng chiếc bị mất gần như là điều bất khả thi. Các chuyên gia quân sự Nga cho rằng đây chính là lời cảnh báo trực tiếp về sự cấp bách của Park Gia, vì nếu các cuộc tấn công tương tự tiếp diễn, Nga sẽ phải đối mặt với sự suy yếu nghiêm trọng của lực lượng ném bom chiến lược. Ngoài ra, bối cảnh quốc tế hiện nay khiến chương trình Park Gia càng trở nên áp lực. Hoa Kỳ đã cho máy bay ném bom tàng hình B-21 Raider bay thử thành công vào cuối năm 2023, trong khi Trung Quốc được đồn đoán đang hoàn thiện H-20 và nhiều mẫu máy bay không người lái tàng hình kích thước lớn. Khi Mỹ và Trung Quốc đều có những bước tiến rõ rệt trong lĩnh vực oanh tạc cơ thế hệ mới, Nga buộc phải cân nhắc vị thế chiến lược của mình. Nếu Park Gia tiếp tục chậm trễ, Nga có nguy cơ bị tụt lại trong cuộc đua công nghệ tàng hình vốn đang định hình lại cán cân chiến lược toàn cầu. Nhìn tổng thể, những khó khăn mà Park Gia phải đối mặt không chỉ xuất phát từ yếu tố kỹ thuật mà còn là hệ quả của một môi trường công nghiệp phức tạp, sự cạnh tranh quốc tế gay gắt và áp lực chiến sự ngày càng mạnh mẽ. Đây không còn là một dự án hàng không đơn thuần, mà là cuộc chạy đua với thời gian, với đối thủ và với chính những hạn chế nội tại của Nga. Những yếu tố này khiến Park Gia trở thành một trong những chương trình phát triển máy bay quân sự được theo dõi sát sao nhất thế giới, khi mỗi bước tiến hay trì hoãn đều có thể tác động đến cán cân chiến lược trong hàng thập kỷ tới. Khi thế giới bước vào một giai đoạn cạnh tranh quân sự ngày càng căng thẳng, sự xuất hiện của những dòng oanh tạc cơ tàng hình thế hệ mới trở thành tâm điểm theo dõi của mọi cường quốc. Nga, Hoa Kỳ và Trung Quốc đều theo đuổi cùng một mục tiêu, tạo ra một cỗ máy có khả năng xuyên qua mọi lớp phòng không hiện đại.
tấn công mục tiêu ở cách xa hàng nghìn km và mang theo lượng vũ khí đủ lớn để thay đổi cục diện một cuộc chiến. Trong bức tranh đó, Bắc Gia của Nga trở thành một mảnh ghép vừa đầy tham vọng vừa đầy thách thức, đặc biệt khi đặt cạnh hai đối thủ đang tiến rất nhanh là B-21 Raider của Hoa Kỳ và H-20 của Trung Quốc. Bản thân thiết kế cánh bay của Bắc Gia cho thấy Nga muốn theo đuổi triết lý tàng hình giống như các đối thủ của mình, khác hoàn toàn so với Tú-95 hay Tú-160 mang tính biểu tượng nhưng không còn phù hợp trước hệ thống phòng không tầm xa thế hệ mới. Thiết kế cánh bay giúp giảm tối đa các bề mặt gồ ghề, làm mịn đường nét cấu trúc và giảm diện tích phản xạ radar ở mức thấp nhất. Điều này khiến Bắc Gia nằm trong cùng nhóm triết lý thiết kế với B2, B-21 và phiên bản oanh tạc tàng hình đang được Trung Quốc triển khai. Tuy vậy, việc đạt được mức hiệu quả tàng hình cao như Mỹ hay Trung Quốc không phải điều dễ dàng, nhất là trong bối cảnh Nga gặp nhiều rào cản kỹ thuật và công nghệ do trừng phạt. Trong cuộc đua công nghệ này, Hoa Kỳ vẫn là quốc gia chiếm ưu thế rõ rệt. B-21 Raider đã có chuyến bay thử nghiệm vào cuối năm 2023 và các thông tin được công bố cho thấy độ tàng hình, hệ thống cảm biến và khả năng vận hành vượt trội so với thế hệ trước. B-21 được thiết kế để hoạt động trong môi trường chiến tranh hoàn toàn mới, nơi mọi hệ thống phòng không đều trang bị radar băng tần cao, mạng lưới cảm biến phân tán và các hệ thống vệ tinh theo dõi mục tiêu liên tục. Trong khi đó, Trung Quốc cũng đang tiến rất nhanh với dự án H-20, dù nhiều thông tin chỉ dừng ở mức đồn đoán. Một số tài liệu cho rằng H-20 có thể có kích thước lớn hơn cả B-21, mang theo được lượng vũ khí lớn hơn và có khả năng tấn công các mục tiêu chiến lược tầm xa, bao gồm cả Hawaii hay đảo Guam. Khi đặt Bắc Gia vào trung tâm của cuộc cạnh tranh, ta thấy rõ sự khác biệt về hoàn cảnh phát triển. Nga không còn sở hữu tiềm lực tài chính khổng lồ như thời Liên Xô, và các lệnh trừng phạt sau năm 2014 đã thu hẹp nghiêm trọng hệ thống cung ứng công nghệ cao. Điều đó khiến một chương trình đầy tham vọng như Bắc Gia chịu áp lực lớn hơn nhiều so với B-21 hay H-20. Tuy vậy, điều đó không có nghĩa Nga không có cơ hội. Trong lĩnh vực hàng không quân sự, Nga vẫn sở hữu những chuyên gia giàu kinh nghiệm trong thiết kế khí động học, vật liệu composite mới và đặc biệt là công nghệ động cơ tàng hình dựa trên nền tảng của Su-57. Sự kết hợp giữa kinh nghiệm truyền thống và cải tiến công nghệ có thể giúp Nga rút ngắn khoảng cách với đối thủ trong một số lĩnh vực nền tảng. Một điểm quan trọng khác là vai trò chiến lược của Bắc Gia trong tham vọng dài hạn của Nga. Nếu như B-21 được thiết kế để hỗ trợ chiến lược tấn công tầm xa và kiểm soát không phận toàn cầu của Hoa Kỳ, thì Bắc Gia lại hướng đến mục tiêu giữ vững thế cân bằng trong bộ ba hạt nhân của Nga. Với khả năng mang tên lửa hành trình tầm xa và vũ khí hạt nhân chiến lược, Bắc Gia sẽ là phương tiện răn đe quan trọng giúp Nga duy trì vị thế trong bối cảnh các đối thủ đang sở hữu khả năng tấn công chính xác tầm xa ngày càng mạnh. Sự sống còn của lực lượng ném bom chiến lược không chỉ là vấn đề kỹ thuật mà còn là yếu tố chính trị, và Bắc Gia đóng vai trò tối quan trọng trong cấu trúc phòng thủ quốc gia. Tuy nhiên, câu hỏi mà nhiều chuyên gia đặt ra là liệu Nga có đủ thời gian để hoàn thiện Bắc Gia trước khi lực lượng ném bom hiện tại suy yếu nghiêm trọng hay không? Các cuộc tấn công bằng máy bay không người lái gần đây từ Ukraine cho thấy các căn cứ không quân Nga không còn an toàn tuyệt đối. Việc nhiều máy bay Tú-95MS bị phá hủy chỉ trong một đêm là minh chứng rõ ràng về lỗ hổng phòng thủ nghiêm trọng. Những tổn thất này không thể thay thế, bởi Tú-95 đã dừng sản xuất từ lâu và mỗi thiệt hại mới là một bước lùi sâu trong năng lực chiến lược. Trong bối cảnh đó, Bắc Gia không còn là một dự án mang tính triển vọng dài hạn, mà trở thành nhiệm vụ khẩn cấp nhằm bảo toàn sức mạnh răn đe tầm xa của Nga. Chính áp lực này khiến Moscow phải cân nhắc lại chiến lược phát triển hàng không quân sự. Việc tiếp tục sản xuất Tú-160M chỉ là giải pháp tạm thời và không thể thay thế vai trò của một máy bay tàng hình thế hệ mới. Mặc dù Tú-160M được cải tiến mạnh về hệ thống điện tử, khả năng mang vũ khí và độ tin cậy, nhưng cấu trúc khí động học của nó không phù hợp với môi trường tác chiến nơi radar băng tần rộng, vệ tinh quang học độ phân giải cao và hệ thống cảm biến đa tầng hiện là tiêu chuẩn chiến tranh hiện đại. Để đối mặt với những thách thức đó, Nga buộc phải đặt cược vào Bắc Gia, dù điều này đồng nghĩa với việc phải đầu tư nguồn lực rất lớn trong dài hạn. Trong lúc các đối thủ cạnh tranh đã tiến xa, Bắc Gia vẫn chưa xuất hiện công khai trước truyền thông. Điều này tạo ra một lớp màn bí ẩn khiến dự án càng thu hút sự chú ý. Một số nguồn tin cho rằng Nga cố tình giữ bí mật tuyệt đối để tránh bị gây sức ép quốc tế hoặc bị đối thủ phân tích điểm yếu từ quá sớm. Cũng có ý kiến cho rằng việc giữ bí mật là cách để giảm kỳ vọng, tránh lặp lại những sai lầm trong các dự án trước đây vốn bị công bố quá sớm, khiến sự trì hoãn tạo ra dư luận tiêu cực. Dù lý do là gì, Bắc Gia vẫn đang là một ẩn số khiến giới quân sự toàn cầu không thể ngừng theo dõi. Nếu Nga thành công trong việc đưa Bắc Gia vào hoạt động đúng thời điểm, đây sẽ là bước ngoặt lớn giúp nước này duy trì vị thế chiến lược, đồng thời tạo ra đối trọng đáng kể với B-21 và H-20 trong nhiều thập kỷ tới. Nhưng nếu dự án tiếp tục chậm trễ, cán cân sức mạnh có thể nghiêng mạnh về phía Hoa Kỳ và Trung Quốc, đặc biệt khi hai quốc gia này đang thúc đẩy mạnh mẽ các chương trình oanh tạc cơ và UAV tàng hình thế hệ mới. Bắc Gia vì vậy không chỉ đại diện cho năng lực của ngành công nghiệp hàng không Nga, mà còn là biểu tượng cho khả năng thích ứng của nước này trước áp lực cạnh tranh khốc liệt trên bầu trời thế giới. Khi nhìn lại toàn bộ hành trình của Bắc Gia, ta thấy rõ đây không chỉ là một dự án kỹ thuật thuần túy, mà là một minh chứng cho những gì nước Nga đang trải qua trên cả phương diện quân sự lẫn công nghiệp. Từ ý tưởng ban đầu đầy tham vọng cho đến từng cột mốc chậm trễ, Bắc Gia phản ánh khoảng cách giữa khả năng lý thuyết và năng lực thực thi trong bối cảnh quốc tế đầy biến động.
Điều đáng nói hơn cả là oanh tạc cơ tàng hình này ra đời không phải vì nhu cầu hiện đại hóa đơn thuần, mà vì lực lượng ném bom chiến lược hiện tại đang đứng trước nguy cơ suy giảm nhanh hơn dự kiến. Những cuộc tấn công bằng máy bay không người lái gần đây đã phơi bày điểm yếu của hệ thống phòng thủ và làm tổn thất những chiếc máy bay cốt lõi mà Nga không thể thay thế. Những vụ việc ấy khiến Park ra từ một dự án dài hơi trở thành một mục tiêu mang tính sinh tồn. Trong khi đó, các đối thủ lớn của Nga lại đang tiến gần hơn đến thế hệ oanh tạc cơ mới. Hoa Kỳ đã đưa B-21 Raider vào thử nghiệm, đặt nền móng cho thế hệ máy bay tàng hình đa nhiệm được tối ưu cho chiến tranh hiện đại. Trung Quốc cũng không hề chậm chân khi các thông tin rò rỉ cho thấy H-20 có thể trở thành một đối thủ đáng gờm với tầm hoạt động lớn và khả năng mang tải trọng nặng. Ba quốc gia tạo thành ba hướng phát triển khác nhau, nhưng cùng chia sẻ mục tiêu chung, vượt qua mọi lớp phòng không trong tương lai và chiếm ưu thế tuyệt đối trên bầu trời chiến lược. Những bước tiến của Mỹ và Trung Quốc tạo ra sức ép mạnh mẽ, buộc Nga phải tăng tốc dự án Park ra, ngay cả khi điều đó đòi hỏi nguồn lực rất lớn và thời gian dài hơn dự tính ban đầu. Dù vậy, Park ra vẫn mang trong mình một giá trị rất riêng, đó là sự tiếp nối triết lý thiết kế từ Su-57, là nỗ lực kết hợp những công nghệ hiện đại nhất mà Nga có được để tạo ra một loại vũ khí hoàn toàn mới. Cấu trúc cánh bay tàng hình, vật liệu phản xạ thấp, động cơ thế hệ mới và hệ thống liên lạc tiên tiến đã hình thành nên một khái niệm máy bay có khả năng thay đổi cách Nga thực hiện các nhiệm vụ tầm xa. Nếu thành công, Park ra sẽ giúp Nga duy trì khả năng răn đe chiến lược trong nhiều thập kỷ tới, đồng thời chứng minh rằng ngành công nghiệp quốc phòng Nga vẫn có thể thích ứng trước những thách thức hiện đại. Nhưng tất cả những điều ấy vẫn còn nằm trong phạm vi dự đoán. Điều thế giới chờ đợi chính là sự xuất hiện thực sự của nguyên mẫu đầu tiên, là chuyến bay thử đánh dấu bước chuyển từ ý tưởng sang hiện thực. Liệu Park ra có thể trở thành biểu tượng tàng hình mới của Nga, hay sẽ tiếp tục lùi xa trước tốc độ phát triển của các đối thủ? Câu trả lời vẫn còn là ẩn số, và chính sự bí ẩn ấy khiến chương trình này trở thành một trong những chủ đề hấp dẫn nhất của lĩnh vực quân sự hiện nay. Nếu bạn muốn tiếp tục theo dõi những bí mật quân sự, các dự án tàng hình tuyệt mật hay các phân tích chiến lược chuyên sâu như Park ra, hãy đăng ký kênh Hồ sơ Quân giới ngay bây giờ. Chúng tôi sẽ tiếp tục mang đến những câu chuyện đằng sau hậu trường, những phân tích đa chiều và những góc nhìn chính xác nhất về thế giới khí tài quân sự hiện đại.